Chào mừng các bạn đến với chương trình bếp gia đình của trường hướng nghiệp Á Âu. Tôi xin tự giới thiệu, tôi tên là Tony. Thì các bạn thấy rồi đấy, trên tay Tony đang cầm một quả dưa lưới. Thì đây là món nguyên vật liệu chính cho món ăn ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ làm quen với một món ăn gọi là kem dưa lưới, rất là tốt cho sức khỏe, nhất là những cái mùa hè như thế này. Để thực hiện được cái món dưa lưới này á, thì mình có những cái thành phần nguyên vật liệu như sau. Chúng ta sẽ có là dưa lưới một trái, nó tầm khoảng là 1 kg tới 1,5 kg. Cái tiếp nữa thì mình sẽ có là dưa leo, chanh. Gia vị để đi kèm thì mình sẽ có là đường, sữa đặc, syrup bạc hà và topping. Để thực hiện được món này thì mình sẽ tiến hành là sơ chế dưa lưới. Thì dưa lưới này chúng ta sẽ bổ nó ra. Khi bổ dưa lưới ra xong rồi các bạn, chúng ta lưu ý là chúng ta nên bỏ đi cái phần hạt. Các bạn có thể lựa chọn được tất cả các loại dưa lưới nha. Nếu như mà thích màu xanh thì chúng ta nên chọn dưa lưới màu xanh. Còn thích kem dưa lưới của chúng ta màu vàng thì chúng ta chọn dưa lưới màu vàng như thế này. Sau khi mà chúng ta đã bỏ được cái phần ruột của dưa lưới, cái tiếp nữa thì mình sẽ bỏ đi cái phần vỏ này. Chúng ta lấy đi cái phần thịt để mà chúng ta làm kem thôi. Thì cách lựa chọn dưa lưới cũng rất là đơn giản. Các bạn có thể là mua dưa lưới ở những cái siêu thị. Ở vỏ bên ngoài á tương đối khá là cứng, và những cái gai của dưa lưới, những cái xớ gai ở bên ngoài dưa lưới nó sẽ căng mọng hơn, và trái dưa lưới của mình á nó tương đối là cầm nặng tay, thì dưa lưới lúc này nó sẽ ngon hơn. Chúng ta tránh tình trạng mà chúng ta mua dưa lưới quá mềm, thì lúc này dưa lưới nó sẽ không còn cái độ ngọt và cái độ thơm của dưa lưới nữa. Khi đã cắt dưa lưới ra như thế này rồi thì chúng ta sẽ tiến hành là sơ chế cái phần mà dưa leo. Các bạn có thể làm tương tự như thế cho tới hết trái dưa lưới nhé. Để tăng thêm cái hương vị cho phần kem dưa lưới thì mình sẽ có là dưa leo. Lúc này chúng ta sẽ bào dưa leo ra. Và các bạn lưu ý chúng ta nên chọn những quả dưa leo tương đối là nó khá là cứng, nó tươi, để tránh tình trạng mà dưa leo của chúng ta nó bị mềm quá thì nó sẽ không còn cái mùi thơm nữa. Khi mà bào ra xong như thế này thì mình sẽ tiến hành là bỏ đi cái phần hạt bên trong. Chúng ta sẽ có định lượng tầm khoảng 1,5 kg dưa lưới thì mình sẽ có từ 2 cho tới 300 g dưa leo. Các bạn lưu ý là chúng ta nên bỏ đi cái phần hạt, tại vì cái phần hạt này á nó sẽ làm cho cái phần dưa lưới của mình không có đẹp được cho lắm. Thì cái món kem này chúng ta nên, các bạn sẽ thấy là rất là tốt cho sức khỏe. Ăn vào những cái mùa hè rất là tốt, vì nó sẽ rất là mát. Sau khi mà cắt xong phần dưa leo này thì mình sẽ đem cái nguyên vật liệu là dưa leo và dưa lưới chúng ta đi xay để chúng ta làm cái hỗn hợp là kem. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là cho tất cả các thành phần nguyên vật liệu trong cối. Chúng ta sẽ có là dưa leo, dưa lưới nè. Nếu mà cái cối nhỏ thì các bạn có thể cho 2 lần nhé. Chúng ta sẽ có là 70 g đường. Đường sẽ tạo vị cho kem của chúng ta nó giữ được cái độ ngọt ha. Cái tiếp nữa thì mình sẽ có là sữa đặc. Sữa đặc sẽ tạo thêm cái độ béo cho kem. Mình sẽ có là 20 ml syrup bạc hà để tạo thêm cái độ thanh mát cho kem. Sữa đặc các bạn có thể là cho 30 ml nha. Còn cái phần mà topping này chúng ta sẽ có là 100 ml để tạo thêm cho kem của chúng ta nó có cái độ xốp. Mình sẽ có là một trái chanh. Chúng ta sẽ vắt chanh trực tiếp vào trong cái thành phần nguyên liệu này luôn. Thứ nhất, chanh nó sẽ tạo cho kem của chúng ta có cái độ thanh hơn và giữ màu cho kem của chúng ta đẹp hơn. Khi đã hoàn tất được cái thành phần mà nguyên liệu đã cho trong cối thì bây giờ mình sẽ tiến hành là đi xay. Các bạn nên xay nhuyễn để cho cái hỗn hợp kem của mình nó được mịn hơn. Khi mà chúng ta đã xay xong cái hỗn hợp như thế này rồi thì mình sẽ cho vào trong cối mình quay kem.
Mình sẽ cho cái lòng này vô trong cái máy quay kem ha. Thì chúng ta sẽ lắp cái càng này vô, các bạn đậy nắp lại và chúng ta có một cái motor ở bên trên. Trong quá trình mà các bạn gài cái máy quay kem này thì chúng ta sẽ xoay nó từ từ để cho nó chặt với cái khớp. Và các bạn tiến hành gài nó lại. Trong quá trình quay kem thì chúng ta sẽ sử dụng là muối hạt và nước đá để cho nó có cái hiệu ứng gọi là sinh hàn, thì kem của chúng ta nó sẽ nhanh đông hơn. Các bạn lưu ý là chúng ta nên bật máy trước, xong sau đó chúng ta mới cho đá vô, tránh tình trạng mà cái máy quay kem của chúng ta nó bị kẹt, thì lúc này cái máy quay này của chúng ta không sử dụng được lâu. Các bạn cho đá vô thì chúng ta sẽ có là một lớp đá và một lớp muối. Định lượng này chúng ta sẽ ra được tầm khoảng 1 kg kem. Thì lúc này các bạn sẽ có là tầm khoảng là 3 kg đá và 2 kg muối. Chúng ta sẽ có là một lớp đá hoặc là một lớp muối như thế, xen kẽ với nhau cho tới khi đầy cái miệng thùng này là được. Nếu như trong quá trình mà các bạn quay kem này á mà cái thành phần đá của chúng ta nó tan thì các bạn có thể cho thêm đá vô để tránh tình trạng mà lúc này đá nó có tùy theo đá, lúc đá non và đá già thì đá già đá của chúng ta nó sẽ lâu tan, còn đá non thì nó sẽ tan nhanh. Nếu mà đá tan quá nhanh thì lúc này kem của chúng ta nó sẽ không đủ cái độ đông. Thì cái thời gian quay kem này nó sẽ dao động từ 45 cho tới 1 tiếng. Thường thì các bạn sẽ thấy hôm nay cho Tony sử dụng cái máy làm kem như thế này. Vì máy làm kem, công dụng của máy làm kem á sẽ làm cho kem của chúng ta xốp hơn và chậm quá trình mà chúng ta bỏ kem vô trong tủ đông quá lâu. Còn nếu như các bạn không có máy làm kem thì các bạn vẫn có thể cho kem này vô trong tủ đông. Tuy nhiên thời gian nó sẽ kéo dài rất là lâu và kem nó sẽ không còn cái độ xốp tự nhiên của kem nữa. Trong thời gian mà chúng ta quay kem thì chúng ta sẽ tiến hành cái phần trang trí để cho cái món kem của mình nó được đẹp mắt hơn. Các bạn sẽ có một trái dưa lưới như thế này. Chúng ta sẽ chẻ trái dưa lưới ra. Các bạn sẽ có rất là nhiều mẫu trang trí khác nhau nhé. Khi chẻ được cái phần dưa lưới ra thì mình sẽ tiến hành là bỏ đi cái phần hạt này. Chúng ta sẽ múc viên. Các bạn có thể trang trí trong một cái quả dưa lưới, các bạn có thể cắt theo tùy theo cái hình mà các bạn mong muốn. Tí xíu tôi này sẽ làm một cái giỏ. Khi mà mình đã múc ra được cái phần trang trí kem như thế này thì xong rồi thì chúng ta sẽ cho vào trong tủ máy, chúng ta bảo quản và chúng ta quay qua chúng ta kiểm tra cái phần kem. Thời gian gần 1 tiếng thì chúng ta đã có được cái thành phẩm kem như thế này. Bây giờ chúng ta chỉ việc lấy ra và cho vào trong lấy kem ra, cho vào trong hộp. Các bạn sẽ thấy mà chúng ta sử dụng cái máy làm kem thì lúc này kem của chúng ta nó sẽ xốp hơn. Còn nếu như không có máy làm kem thì các bạn có thể cho vào trong tủ đông, tuy nhiên là sẽ tốn rất là nhiều thời gian. Còn khoảng 2 tiếng thì các bạn sẽ lấy ra, chúng ta xới lên để cho kem của chúng ta nó có độ xốp tự nhiên. Khi sử dụng máy làm kem thì các bạn sẽ thấy là thời gian quay kem rất là nhanh. Khi cho kem vào trong hộp như thế này, các bạn lưu ý là chúng ta nên chảy đều ra, mình nên nén nó chặt lại. Và như thế này thì chúng ta đã bắt đầu có được cái thành phẩm gọi là kem tươi rồi. Tuy nhiên là theo ý kiến cá nhân của Tony thì các bạn nên cho vào trong tủ đông tầm khoảng 2 tiếng để cho kem của chúng ta nó có cái độ cứng. Thì các bạn thấy đấy, chỉ với những cái thao tác đơn giản thì chúng ta đã có được món kem dưa lưới mát lạnh cho gia đình mình. Thì Tony chúc các bạn thành công.